Chào tất cả anh em. Hôm nay mình giới thiệu đến em con Zippo Contempo của Nhật sản xuất nha. Cái dòng Zippo ga này thì của Nhật sản xuất, tình trạng là lai niên, còn đầy đủ hộp sổ, rất là mới nha, như mới luôn á, không một vết trầy xước gì hết á, mạ vàng. Cái dòng này thì đã ngưng sản xuất rất là lâu rồi, giờ mà tình trạng đẹp như vậy rất là hiếm á. Anh em mua hàng vui lòng mà xem kỹ video giúp mình nha, quay chi tiết anh em xem. Mạ vàng, bề mặt láng này không có vết xước luôn. Dặn cái nút này ga nên sạc ga, còn bên đây mình chỉnh ga lớn nhỏ nha. Thay đá thì mình đẩy cái cây này ngược vô sau, mình thả viên đá vô trong đây. Hình ảnh chi tiết và giá bán thì mình để trong phần mô tả nha, anh em bấm vào đó xem giúp mình. Mình kết thúc video tại đây. Chào tạm biệt anh em, hẹn gặp lại anh em vào những video sau. Bye bye.